Bạn đà điểu xinh xinh, đàn chó quan này, đàn điểu này, phượng này, chó cò này, hả? Đàn điểu á? Đàn điểu đấy. Bạn chó con này, bạn chó con đang chạy theo bạn chó mẹ này. Bạn chó xinh xinh này, bạn đàn điểu này, đàn điểu này, bạn đậu phụ này, đậu phộng này, bạn tướng tướng này, vừa đi vào tắm chim thế á.